Chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh hoa lan. Nếu chúng ta có những cây mà nó đã bị thối như thế này thì đừng vội bỏ đi. Với một cách làm rất đơn giản, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan này được hồi sinh, phát triển được tốt hơn. Khi hoa lan đã bị thối, hãy cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh. Các bạn hãy bỏ hết những chất trồng này ra khỏi cây. Những chiếc lá đã bị thối. Khi có những cây hoa lan như thế này, hãy cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh. Vì nấm và vi khuẩn trên những cây này rất nhiều. Do đó hãy bỏ hết những chất trồng này ra khỏi cây. Và đây là chất trồng công nghiệp. Nó giữ ẩm rất nhiều. Nếu muốn sử dụng lại thì hãy sử dụng với một liều lượng phù hợp. Sau đó hãy kiểm tra thật kỹ và cắt bỏ rễ hư. Nếu chúng ta không kiểm tra thật kỹ thì chỉ còn sót lại một vài rễ, sẽ ảnh hưởng rất lớn đến quá trình hồi sinh của cây. Trên đây vẫn còn một chiếc lá đang rất xanh, nhưng phần này đã bị hư. Các bạn sẽ không thể nào sử dụng lại được phần này, nên hãy cắt ngang đây. Phần này đã bị mục nát. Và các bạn cắt đến khi nào phần này có được màu xanh và đang tươi thì chúng ta sẽ ngưng. Nó đã bị như thế này nên chúng ta sẽ không sử dụng được. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Và cách làm này sẽ làm tăng hiệu quả trong quá trình hồi sinh cây.
Các bạn sử dụng vỏ của một quả quýt. Nó có tính kháng khuẩn khử trùng. Và đây là một trong những dưỡng chất hữu cơ rất an toàn. Và nó giúp cho những cây hoa lan được phát triển và được hồi sinh rất tốt. Trong khi sử dụng thì chúng ta đừng nên bỏ những vỏ như thế này. Sau đó hãy cắt nhỏ ra. Các bạn sử dụng thêm 2 tép tỏi. Và hãy cho tất cả phần này vào lọ. Các bạn sử dụng 500 ml nước đun sôi. Và hãy để trong 2 giờ. Chờ cho nước này nguội. Và trong thời gian chờ đợi thì cây hoa lan này các bạn hãy cắt cành hoa ra. Và những phần có chứa mầm cây nhỏ chúng ta sẽ giữ lại. Sau đó các bạn gỡ lớp vỏ này ra. Cây hoa lan nhỏ nó sẽ được mọc lên ngay tại đây của cành hoa. Sau khi nước đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Cho thêm vào 500 ml nước. Sau đó các bạn sẽ đặt phần gốc hoa lan vào đây. Và cả cành hoa này. Hãy cho nước này vào. Và hãy để như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho phần gốc này được kháng khuẩn khử trùng. Và khi chúng ta trồng thì nó sẽ không bị nấm, không bị vi khuẩn. Gốc cây sẽ được hồi sinh và cành hoa sẽ được phát triển. Hãy dùng phần nước còn lại để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Các bạn hãy dùng nó để lau cho những chiếc lá. Đây là một trong những cách rất đơn giản để giúp cho những chiếc lá không bị nấm, không bị côn trùng. Và nó sẽ được phát triển rất tốt. Các bạn có thể áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó cũng giúp loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan rất hiệu quả. Khi sử dụng cách làm này thì những cây hoa lan sẽ luôn được bảo vệ tốt hơn. Và nó là một trong những cách để giúp cho những chiếc rễ mới được hồi sinh. Hoa lan của chúng ta sẽ được phát triển rất tốt. Sau đó các bạn hãy tưới nó vào gốc của cây. Bộ rễ sẽ được bảo vệ rất hiệu quả. Và điều này sẽ giúp cho các vi sinh vật phát triển rất nhanh trong chất trồng.
hoặc các bạn cũng có thể dùng nó để chúng ta tưới phun sương cho cây. Và chúng ta nên áp dụng cách làm này vào buổi sáng, không áp dụng vào ban đêm. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được xanh, phát triển tốt hơn. Và đây là một trong những chất hữu cơ rất dễ tìm tại nhà. Hãy nhớ phun dưới mặt lá này. Và đến chiều thì nó sẽ khô lại. Hoa lan sẽ phát triển và được hồi sinh rễ tốt hơn. Một trong những cách rất đơn giản để các bạn có thể chăm sóc hoa lan tại nhà. Và điều này sẽ giúp cho cây luôn được xanh và phát triển rất tốt. Sau đó các bạn lấy ra, và đến lúc này rễ của cây và cành hoa đã được hấp thụ những dưỡng chất có từ dinh dưỡng này rất tốt. Nó sẽ giúp cho những phần này được hồi sinh rất nhanh. Các bạn hãy sử dụng bột quế. Và chúng ta hãy bôi vào những phần này của cây. Khi phục hồi hoa lan các bạn cần phải kỹ, vì chỉ còn sót lại một vài rễ bị hư ở đây sẽ ảnh hưởng rất lớn đến gốc cây. Sau đó các bạn sử dụng một cây nến và hãy cho sáp vào đây để bảo vệ cho vết cắt. Và cách làm này sẽ giúp cho phần này của cành hoa được bảo vệ trọn vẹn. Nó sẽ không thấm nước và không bị khô ở đây. Các bạn hãy trồng lại cây và hãy trồng lại bằng vỏ thông. Cho thêm một ít rêu vào đây. Và các bạn không tưới nước cho cây trong 5 ngày. Sau đó hãy sử dụng một chai nhựa và cắt giống như mình. Các bạn sử dụng mút cắm hoa. Sau đó hãy ghim cành hoa vào đây. Và chúng ta sẽ đặt vào như thế này. Các bạn sử dụng nước lọc và hãy cho vào đây.
Và cách làm này, nước sẽ được mút cắm hoa hút lên để giúp cho cành hoa giữ ẩm. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Các bạn sẽ cố định lại bằng băng dính và chờ cho cành hoa hồi sinh. Và sau 5 ngày, các bạn hãy sử dụng 2 tép tỏi nhỏ. Tỏi có tính kháng khuẩn và khử trùng. Nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta được phát triển nhanh hơn. Sau đó hãy cắt nhỏ ra. Các bạn sử dụng 1 lít nước. Chúng ta sử dụng thêm 1 thìa mật ong. Mật ong có tính kháng khuẩn nhẹ và nó sẽ giúp cho cây trao đổi chất rất tốt. Các bạn sẽ để sau 2 giờ để dinh dưỡng được nhiều hơn. Và sau 2 giờ, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Các bạn hãy tưới đều vào đây. Nó sẽ bảo vệ cho rễ và chất trồng rất tốt. Và cách làm này sẽ giúp cho cây hồi sinh rất nhanh. Và hãy để trong 20 phút. Vào phần còn lại này, hãy chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Các bạn có thể dùng cách này để lau lá, và nó giúp cho hoa lan được xanh, khỏe mạnh hơn. Và có thể dùng cách này 15 ngày một lần. Nó sẽ giúp loại bỏ nấm và côn trùng rất hiệu quả. Và đây là chất hữu cơ rất dễ dàng tìm được tại nhà. Nó giúp cho rễ được phát triển và được hồi sinh rất tốt. Và hãy để trong 20 phút. Sau đó các bạn lấy ra và hãy đặt những cây hoa lan như thế này ở những nơi có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cây được phát triển xanh và được khỏe mạnh hơn. Một trong những loại phân bón rất đơn giản mà ai cũng có thể dễ dàng làm được tại nhà. Còn với chậu hoa lan này, các bạn hãy để ở những nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Và chúng ta chỉ tưới khi chất trồng khô, không tưới nhiều nước. Khi được giữ ẩm tốt và đúng, nó sẽ giúp cho cây hồi sinh rất nhanh. Và chúng ta hãy dùng những nắp nhựa trong suốt như thế này đậy lại. Và đây là kết quả sau 5 tuần tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển lên. Với những cách làm đơn giản này, các bạn sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển rất nhanh.
Một trong những phương pháp rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan được mọc lên từ những gốc cây khi nó đã bị thối. Và với cách làm này, nó cũng đã giúp cho những chiếc rễ được phát triển thêm rất khỏe. Các bạn sẽ thấy sự phát triển rất nhanh ở những cây hoa lan như thế này. Và đến giai đoạn này, mình chia sẻ thêm cách chăm sóc để giúp cho những cây như thế này nó sẽ được lớn rất nhanh và dễ hơn. Một trong những phương pháp rất đơn giản. Còn đối với cành hoa này, nó cũng đã được hồi sinh. Các bạn hãy nhớ thêm nước ở đây. Vì khi độ ẩm được duy trì tốt và đầy đủ thì những cây hoa lan nó sẽ được phát triển rất nhanh. Cây nhỏ đã được mọc lên từ cành hoa. Một giải pháp đơn giản và rất dễ. Với những cây hoa lan này thì nó sẽ nhỏ hơn so với phần gốc cây là điều hoàn toàn bình thường. Khi các bạn chăm sóc tốt và đầy đủ thì những cây hoa lan như thế này nó sẽ được lớn rất nhanh và dễ hơn. Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục để cây hoa lan này vào vị trí cũ. Và các bạn đừng dịch chuyển chậu cây. Các bạn chỉ cần sử dụng một kép tỏi duy nhất và hãy cắt nhỏ ra. Cho tất cả tỏi này vào lọ. Cho vào 500 ml nước. Và các bạn vẫn sử dụng mật ong. Nhưng giai đoạn này chúng ta chỉ dùng 1/2 thìa. Các bạn sẽ để sau 2 giờ. Và sau 2 giờ các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn hãy cho nó vào bình phun. Các bạn hãy phun đều lên cây hoa lan này. Và chúng ta nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn không bị nấm, không bị côn trùng. Và điều đặc biệt là những cây hoa lan nhỏ nó sẽ được phát triển nhanh. Sau đó hãy đậy những chiếc rễ này lại. Các bạn hãy tưới nó ngay vào gốc của cây. Và cách làm này sẽ giúp cho cây nhỏ được lớn nhanh và dễ hơn. Sau đó đậy lại và để cây vào vị trí cũ. Và kết quả sau 3 tháng, các bạn sẽ thấy sự phát triển rất nhanh ở những cây hoa lan như thế này. Nó đã giúp cho cây hoa lan nhỏ được phát triển rất tốt. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và với những cách làm này, các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Vì đối với những cây hoa lan thì luôn có những cây rất nhanh và những cây rất chậm. Khi chúng ta sử dụng những cách làm đơn giản này, nó sẽ giúp cho hoa lan được phát triển và được hồi sinh rất nhanh.
luôn có những phụ đề và mình đều có chia sẻ trên kênh. Và trên kênh cũng đã có chia sẻ nhiều cách để các bạn dễ dàng lựa chọn. Giai đoạn này các bạn không cần đậy lại mà hãy cho cây ra ánh sáng để giúp cây phát triển được tốt hơn khi ở môi trường bên ngoài. Còn đối với cây hoa lan này, khi độ ẩm được duy trì tốt và đầy đủ, nó đã góp phần giúp cho rễ phát triển được nhanh. Tuy là nhỏ hơn so với những cây mọc từ gốc, nhưng điều này đã giúp cho các bạn có được những cây hoa lan tốt hơn từ cành hoa. Và chúng ta đã có được những cây hoa lan phát triển rất tốt và rất khỏe. Một trong những phương pháp đơn giản. Các bạn đã có được những cây hoa lan phát triển rất nhanh và cây đang rất xanh tốt và rất khỏe mạnh. Với những cách làm này, các bạn sẽ có được những cây hoa lan phát triển rất tốt. Và đối với hoa lan thì chúng ta cần phải có sự kiên nhẫn. Bây giờ các bạn có thể yên tâm để trồng lại, giúp hoa lan này được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Các bạn sẽ trồng lại cây và chúng ta sử dụng vỏ thông. Hãy cho thêm một ít rêu vào đây. Các bạn sẽ để cây ở nơi mát trong vài ngày. Khi cây đã phát triển tốt, chúng ta sẽ cho cây ra ánh sáng và chăm sóc bình thường. Hy vọng từ những cách làm này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều để chúng ta có được những cây hoa lan xanh tốt và phát triển được nhanh hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.